Tập 14. Ngồi xuống đi. Trương Tử Khiên, anh đã suy nghĩ kỹ chưa? Tôi không biết ông muốn tôi phải suy nghĩ điều gì. Trương Tử Khiên, xem ra anh đã quyết tâm rồi, muốn chết thay cho Hồng cô. Không định ra ngoài nữa phải không? Vậy được thôi. Lát nữa tôi sẽ đi nói cho vợ anh biết. Tôi sẽ nói với cô ấy là anh mặc kệ sự sống chết của mẹ con họ. Lùng thủ đoạn y học mà mình nắm vững, ngay dưới mí mắt của cảnh sát công an chúng tôi, khiến cho một nữ đặc vụ đã chết được hồi sinh, và còn giúp cô ta trốn thoát thành công khỏi nhà xác của bệnh viện. Anh thấy tôi nói như vậy được không? Không. Không phải như vậy. Nếu đã không phải như vậy, thì anh mau nói rõ ràng toàn bộ đầu đuôi sự việc đi. Nói đi. Thôi được. Vậy tôi nói. Tôi sẽ nói hết. Vài ngày trước khi sự việc xảy ra, cô ta đã tìm tôi, bảo tôi giúp cô ta tạo ra hiện tượng giả chết, sau đó trốn thoát khỏi nhà xác. Nói rõ hơn đi, giả chết là gì? Giả chết là chỉ cái chết rất yếu của con người, là chỉ hệ thống hô hấp tuần hoàn. Chức năng của đại não bị ức chế ở mức độ cao. Chức năng sống của con người yếu đến cực điểm. Lùng các kiểm tra lâm sàng hiện đại cũng không thể kiểm tra ra dấu hiệu của sự sống. Nhìn bề ngoài thì giống hệt như người đã chết, thực ra người đó vẫn còn sống. Có nhiều nguyên nhân gây ra giả chết, ví dụ như chết đuối và ngộ độc khí than, hoặc là thuốc ngủ, thuốc gây mê. Còn có ngộ độc thuốc phiện và morphine. Còn có bị điện giật gây chấn động não, cái lạnh tột độ. Ngộ độc ure cũng có thể gây ra chết giả. Những trường hợp này nếu được chữa trị đều có thể khiến người ta tỉnh lại tạm thời hoặc lâu dài. Vậy Hồng cô đã chọn cách nào? Ông cô không nói cho tôi biết, nhưng cô ấy đã đưa cho tôi một loại thuốc, nói là do Cục Tình báo Trung ương Mỹ nghiên cứu chế tạo. Bảo tôi trong vòng 30 phút sau khi cô ấy chết giả phải cho cô ấy uống. Anh đã cho cô ấy uống như thế nào? Hôm đó tôi đã nhân lúc không ai để ý, cho Hồng cô uống thuốc này. Vậy hành động của đặc vụ địch tráo đổi thi thể vào ngày hôm sau cũng là do anh sắp xếp phải không? Phải. Các đồng chí, thông qua việc thẩm vấn tên đặc vụ địch đã bị bắt, chúng ta đã bắt được tên phần tử đặc vụ đã giúp Hồng cô tẩu thoát. Điều này đối với việc phá án bước tiếp theo của chúng ta sẽ có tác dụng tích cực. Các đồng chí, nếu kẻ địch không hoàn thành được hành động kinh trập trong kế hoạch của chúng, thì chúng sẽ làm thế nào? Chúng nhất định sẽ tuyên bố hành động thất bại. Nhưng kẻ địch có dễ dàng tuyên bố thất bại không? Đương nhiên là không rồi. Bởi vì các thế lực thù địch chống Trung Quốc trên trường quốc tế và tập đoàn phản động quốc dân đảng đã thua chạy ra Đài Loan, đã tâm diệt vong chúng ta của chúng vẫn chưa chết. Chúng nhất định sẽ lại tiến hành một hành động mới tiếp theo. Cho nên, bước tiếp theo chúng ta phải tiếp tục duy trì thế trận bên ngoài thả lỏng, bên trong siết chặt. Không thể để kẻ địch thực hiện thêm một âm mưu mới nào nữa. Mệt chết tôi rồi. Phó quan chữ, anh nói xem ông đặc phái viên tàu đó bắt chúng ta lượn lờ trên núi để làm gì chứ? Tôi cũng không rõ lắm. Cứ phục tùng mệnh lệnh là được. Chịu không nổi nữa tôi đi tiểu một lát. Sao cậu lắm chuyện thế, đi nhanh đi. Báo cáo, đặc phái viên tư lệnh có chuyện rồi. Sao vậy, có chuyện gì? Chúng tôi dẫm phải mình trên núi rồi.
Mina, có một anh em bị nổ chết rồi. Ở đâu? Ở ngay đây. Sao trong núi lại có mình được chứ? Ngài xem, đây là thứ tôi mang về từ hiện trường. Đây là mình loại S của Nhật. Sau khi mình được kích hoạt, nó sẽ được phóng lên, độ cao từ 1,5 đến 2 mét rồi phát nổ. Các mảnh văng được cài sẵn để sát thương thường gọi là mìn nảy. Lũ giặc Nhật này rảnh rỗi chạy vào tận rừng sâu núi thẳm này để chôn mình làm gì chứ? Đúng là vẽ chuyện. Tuyệt đối không phải vẽ chuyện. Cậu đưa tôi đến hiện trường khảo sát. Rõ. Để tôi đi xem thử. Được. Lũ giặc Nhật này đúng là âm hồn không tan. Khoan đã. Đặc phái viên, đây là mình gì vậy? Đây là mình lưỡng dụng kiểu 93 của quân Nhật. Lùng để phá hủy xuồng đổ bộ và xe tăng. Sức công phá khi nổ vô cùng lớn. Phá xe tăng. Rốt cuộc là ai đã chôn chúng? Bọn chúng định làm gì? Đây không phải là 1-2 quả mìn đâu. Đây là cả một bãi mìn. Truyền lệnh xuống. Lấy vĩ độ Bắc 49,55 độ, kinh độ Đông 33,80 độ làm tâm, bán kính 2,5 km. Toàn bộ khu vực không ai được phép vào. Rõ. Đặc phái viên đang bận gì vậy? Trần tướng quân, tôi vừa thông báo với Bộ Quốc phòng về tình hình chúng ta phát hiện có mình. Yêu cầu Bộ Quốc phòng hỗ trợ điều tra, xem bãi mìn này có phải do quân ta cài năm đó không. Nếu phải, thì yêu cầu họ gửi bản đồ phân bố qua đây. Nếu không phải, thì chắc chắn là do quân Nhật làm. Chúng ta sẽ tính kế khác. Đặc phái viên vì sự nghiệp đảng quốc mà tận tâm tận lực, thuộc hạ vô cùng khâm phục. Đâu có. Giám đốc, lão gì đã phát hiện một bãi mìn ở núi Hắc Long. Ông ta cho rằng bãi mìn đó là do người Nhật lập ra để bảo vệ kho vũ khí. Bây giờ chỉ có cách chồng bản đồ kho vũ khí lên bản đồ bãi mìn thì mới tìm ra cách gỡ mìn và con đường tốt nhất để đến kho vũ khí. Vậy thế này, chúng ta mang bản đồ tọa độ kho vũ khí của Thôi Thánh Văn đưa cho lão gì. Bây giờ chúng ta phải phối hợp với hành động nằm vùng của lão gì, để ông ta mau chóng gây được ảnh hưởng lên kẻ địch. Vừa phối hợp với lão gì vừa phải phòng bị. Nhất định phải kiểm soát được kho vũ khí. Kiên quyết không thể để những vũ khí do bọn Nhật Bản để lại rơi vào tay đặc vụ của địch. Được. Hướng Đông. Đây là điện báo nội tuyến gửi đến. Ở núi Hắc Long, khu vực chúng ta trinh sát đã phát hiện một bãi mìn. Hơn nữa diện tích rất lớn. Bãi mìn ai chôn và chôn khi nào? Qua khảo sát có thể xác định là do quân Nhật chôn xuống từ năm đó. Điều này chứng tỏ đầy đủ rằng đối với khu vực này, hướng trinh sát của chúng ta là chính xác. Hơn nữa khu vực này cũng là nơi hành động kinh trập của đặc vụ địch dồn sự chú ý vào. Cho nên bắt buộc phải tăng cường mức độ khảo sát khu vực này. Rõ.
Bản đồ địa hình tọa độ bãi mìn không thể gửi qua điện báo được. Chúng ta phải cử người đi lấy nó về. Khi cần thiết phải xin chỉ thị của cấp trên, nhờ họ cử công binh đến hỗ trợ chúng ta gỡ mìn. Xem ra tôi phải lên đó một chuyến rồi. Được. Tại sao lại là anh nữa? Anh không thể nhường cơ hội lập công nhận thưởng cho chúng tôi một lần hay sao? Nhường cho ai cũng được, riêng cô thì không. Tại sao tôi lại không được? Vì cô là phụ nữ. Phụ nữ thì sao chứ? Đừng hiểu lầm. Bọn tàn quân quốc dân đảng trên núi này đã lâu lắm rồi chưa được chạm vào phụ nữ. Đừng nói là bắt được một người như cô, một cô nương xinh đẹp như hoa như ngọc, chỉ cần một con muỗi cái bay qua thôi, bọn chúng cũng có thể dùng ánh mắt thèm khát mà giết chết nó. Cục trưởng Chu, hay là ông để Vũ Hàn đi đi. Lại nói bừa. Lạp Ngân, đang nhân Lạp Ngân. Kháng Mỹ viện Triều chi viện tiền tuyến. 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 Một nhãn hiệu phổ phiên Phúc Lăng. Theo như lời ngài dặn, Độc Long đã phá vòng vây ra khỏi thành rồi. Làm tốt lắm. Trưởng quan đúng là cao kiến. Kế hoạch của ngài khiến thuộc hạ vô cùng khâm phục. Asada, cậu làm sao thế hả? Sao lại học cái thói nịnh bợ đó vậy? Hãy nhớ cậu là một quân nhân. Danh dự của người lính tuyệt đối không thể tự mình làm vấy bẩn. Thuộc hạ đã rõ. Hôm nay lúc tôi đi khảo sát hiện trường vụ phóng hỏa của đặc vụ địch, tôi phát hiện trong đôi giày vải này có một loại bột dễ cháy. Thành phần chính là phốt pho trắng. Điều này cho thấy rằng chúng ta trong vụ án mất cắp giày vải này, hướng điều tra là không hề sai. Ông cô không chỉ vô cùng xảo quyệt mà còn ra tay rất tàn độc. Ban đầu tôi còn tưởng mụ ta ăn cắp đôi giày vải này chỉ là để che giấu thân phận, nhưng xem ra bây giờ mụ ta lại còn bỏ chất dễ cháy vào trong đó. Loại phốt pho trắng này ở 40 độ là sẽ tự động bốc cháy. Như vậy đối với chúng ta, tính mạng của các chiến sĩ ở tiền tuyến và sự an toàn của quân nhu vật phẩm đều tạo thành mối đe dọa cực lớn. Sự xảo quyệt và nham hiểm của kẻ địch vượt xa sức tưởng tượng của chúng ta. Đúng vậy, đúng vậy. Tiểu Châu thấy sao? Lần này tôi phân tích sắc bén lắm phải không? Sắc bén lắm Phó Khoa Lưu à. Phá được án là nghĩa vụ của anh, không phá được án mới là trách nhiệm của anh. Anh nói xem, nếu anh phát hiện sớm hơn một ngày lần trong giày có chất dễ cháy thì quân nhu đã không bị cháy rụi rồi. Bây giờ mới nói thì có gì mà ghê gớm chứ. Tiểu Châu cô không mừng cho tôi thì thôi đi. Anh đừng có nhắm vào em như vậy mà. Đạo này anh cứ như vậy mãi. Em thấy anh đối với Lục Khải thì không có như vậy. Em so với Lục Khải thì em thua ở điểm nào chứ? Anh ta chẳng qua chỉ cao hơn em một chút thôi. Ở miền Nam bọn em cũng được tính là cao rồi đấy. Anh có ý gì hả? Tự nhiên anh nhắc đến Lục Khải làm gì? Em có ý gì thì anh biết rồi đó. Phó khoa trưởng Lưu, em hiểu rồi. Em cũng không ngại nói cho anh biết, em, Châu Vũ Hàn, chính là thích Lục Khải. Anh xem, em là con gái con đứa, nói chuyện phải chú ý ảnh hưởng. Hơn nữa cục trưởng Châu vẫn còn ở đây. Làm nghề này của chúng ta đến chết còn không sợ, lẽ nào còn sợ nói ra sự thật sao? Có phải không cục trưởng? Được rồi. Con làm loạn cái gì vậy? Thưa cục trưởng Châu.
Đứa bé này cần phải dạy dỗ lại cho đàng hoàng. 3 ngày không đánh là nó leo lên nóc nhà dở ngói. Ta phải dạy dỗ con cho đàng hoàng mới được. Giờ là lúc nào rồi? Cậu còn ở đây đôi co với con bé. Bên phía Lục Khải thế nào rồi? Hành động theo kế hoạch. Người tiếp ứng cho cậu ta đã sắp xếp xong chưa? Sắp xếp xong rồi. Người hỗ trợ cậu ta đã sắp xếp xong chưa? Cũng sắp xếp xong rồi. Thưa ngài, cậu nói chi tiết cho tôi nghe. Ốt cuộc hôm đó là những ai đã bắt cóc tiền bối Yamaguchi? Là một đám người cưỡi ngựa. Những kẻ bắt cóc đã cải trang, hành động gọn gàng dứt khoát, không hề dây dưa. Hơn nữa thời cơ nắm bắt vô cùng chuẩn xác, chưa đến 3 phút đã bắt tiền bối Yamaguchi đi rồi. Tôi đang nghĩ, liệu có phải là do đội du kích chống cộng làm không? Không thể nào. Cái tên gian xảo đó sẽ không làm chuyện không có lợi lộc gì đâu. Với lại, lúc tiền bối Yamaguchi bị bắt cóc, Trần Thế Minh còn chưa được Bộ Quốc phòng bổ nhiệm. Cái lão già đó chắc còn đang hút thuốc phiện ở xó nào không biết nữa. Bây giờ công an Xuân Thành đang giới nghiêm cao độ, mọi nút giao thông trọng yếu đều bị kiểm tra rất gắt gao. Bọn bắt cóc đưa tiền bối Yamaguchi đi cùng sẽ rất rủi ro. Chỉ cần sơ sẩy một chút là sẽ bị công an phát hiện. Cho nên, bọn bắt cóc chắc chắn đã giấu tiền bối Yamaguchi ở một nơi vô cùng kín đáo. Cậu đừng quên cái đạo lý nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất. Bây giờ tôi đã đoán được là ai rồi. Là ai? Nếu đã cưỡi ngựa bắt đi, ngựa đi ngựa về, thì chỉ có thể là người trong vòng bán kính 100 dặm. Lại còn có đội ngũ và có thù với tiền bối Yamaguchi. Chắc chắn là hắn. Xin trưởng quan chỉ rõ. Đã Lan, nguyên đặc vụ cấp cao của Cục Mật vụ, Thôi Thánh Văn. Người của Cục Mật vụ ư? Tại sao lại bắt tiền bối Yamaguchi? Mục đích của hắn không đơn giản vậy đâu. Cậu đi báo cho xương rồng, ngủ cũng phải mở to mắt cho tôi. Chỉ cần nhìn thấy Thôi Thánh Văn là lập tức báo cho tôi. Giả Lan à, tôi thật sự có chút nhớ cậu rồi đấy. Báo cáo, bắt được một tên gián điệp cộng sản. Cái gì? Gián điệp cộng sản? Anh chắc là không có cái đuôi nào bám theo chứ? Đã đi tuần khắp nơi rồi. Chắc chắn không có. Không ngờ lại bị lật thuyền trong mương thế này. Mất mặt quá. Phong thủy luân chuyển thôi. Chỉ cho phép các người giảo hoạt, chẳng lẽ không cho phép chúng tôi học khôn lên một chút sao? Thú vị đấy. Tôi còn chưa thẩm vấn mà chúng cậu đã đấu võ mồm rồi. Nói đi, một mình cậu chạy vào núi sâu này làm gì? Trong thành phố ngột ngạt quá, lên núi giải khuây một chút, hít thở không khí trong lành. Cậu không sợ bị sói ăn thịt à? Cũng khá đấy. Sói thì cậu không gặp, nhưng lại gặp phải con hổ là tôi đây. Trần tướng quân, gặp chuyện gì vui thế? Cười tươi như vậy. Đặc phái viên ngài đến đúng lúc lắm. Chúng tôi bắt được một con ùi nhặn không đầu tự đâm đầu vào cửa. Quốc dân đảng hết người rồi à? Một thằng đầu bếp nấu cơm mua rau mà cũng leo lên được chức thiếu tướng. Các người mặc quân phục thế này không phải là đang diễn kịch cho tôi xem đấy chứ? Đừng hòng chọc tức tôi. Tôi không có ăn cái trò này đâu. Đây gọi là thời thế tạo anh hùng. Đảng quốc có mắt xanh nhìn anh tài. Thế nào Lục Khải? Đi theo tôi đi. Tôi cũng cho cậu làm thiếu tướng. Thôi thôi thôi. Tôi sợ bộ quân phục của các người làm bẩn người tôi. Sao vậy? Ai người quen nhau à? Hơn cả quen biết ấy chứ. Đừng nhìn hắn bây giờ ra vẻ bảnh bao, đứng trước mặt tôi còn mang hàm thiếu tướng.
Thực ra hắn chính là tên phản bội của Trạm Xuân Thành, thuộc Cục Bảo mật Quốc dân đảng năm xưa. Tham sống sợ chết, bán chủ cầu vinh, sống cho qua ngày. Sau khi đầu hàng, chúng tôi thấy hắn đáng thương, mới giữ hắn lại cục công an, ở nhà ăn cho hắn một chân, làm quản lý quèn. Đáng tiếc là bản tính xấu xa không đổi, vì mấy hào bạc mà cũng tham ô. Kết quả bị chúng tôi khai trừ. Càng không ngờ hơn là hắn lại dám mặc quân phục tướng lĩnh của quốc dân đảng, vênh váo trước mặt tôi. Các vị cũng cẩn thận một chút. Hắn bây giờ đang giả nhân giả nghĩa, chỉ để lừa miếng ăn miếng uống thôi. Đến lúc tình hình không ổn, hắn nhất định sẽ bôi dầu dưới chân mà chạy. Tiện thể cũng luôn mấy món đồ đáng giá của các vị. Lúc đó các vị lỗ to đấy. Đặc phái viên, thằng nhóc này đúng là lanh mồm lanh miệng thật. Hắn sỉ nhục anh như vậy mà anh không tức giận sao? Tức giận hại thân. Tôi tức giận làm gì chứ? Vậy những lời thằng nhóc này nói đều là thật à? Đại khái là vậy. Bề ngoài thì có vẻ là thật. Ý anh là sao? Dưới họng súng của quân Cộng sản, muốn sống sót, không giả làm thằng hèn thì có được không? Nói có lý. Đây gọi là nếm mật nằm gai, thuộc hạ bái phục. Ai người đừng có tân bốc nhau nữa. Tiếp tục thẩm vấn đi. Không phải các người hỏi mục đích tôi lên núi là gì sao? Cậu nói hay không thì tùy. Nếu cậu không nói, nhốt cậu lại bỏ đói 3 ngày 3 đêm. Tự khắc cậu sẽ nói thôi. Coi như các người có thời gian đi. Nhưng tôi thật sự không có thời gian. Giờ tôi nói cho chúng cậu biết. Tôi lên núi là để khảo sát bãi mìn. Sao cậu biết trên núi có bãi mìn? Nói thừa. Bây giờ là thiên hạ của đảng Cộng sản. Người dân bây giờ giác ngộ cao lắm. Có động tĩnh gì, họ nhất định sẽ báo cáo cho chúng tôi. Vậy tại sao các người lại hứng thú với bãi mìn như vậy? Lại nói thừa. Xác định bãi mìn rồi nhanh chóng gỡ bỏ, để người dân được sống những ngày an cư lạc nghiệp. Đó là trách nhiệm của chúng tôi. Hôm nay cậu có nói trời sập xuống tôi cũng không tin. Cậu còn không nói ra mục đích đến đây. Lão tử một súng bắn chết cậu. Trần tướng quân, Trần tướng quân, đừng lỗ mãng, đừng lỗ mãng. Không được lỗ mãng. Nếu ngài cứ thế giết hắn, chắc chắn sẽ khiến quân Cộng sản trả đũa bằng cách vây quét. Ngài quên lệnh của Bộ Quốc phòng rồi sao? Yêu cầu chúng ta trong vòng 3 ngày phải tìm được kho vũ khí để trang bị cho tổng đội du kích chống cộng của chúng ta đưa vào hành động kinh trập. Bộ Quốc phòng bọn họ chỉ giỏi nói nhảm. Kho vũ khí, ốt cuộc kho vũ khí ở đâu chứ? Chúng ta cứ mãi như thầy bói xem voi thế này cũng không phải là cách hay. Từ từ đã. Hắn đến để giao cho chúng ta bản đồ địa hình tọa độ kho vũ khí. Ý gì đây? Nói đi. Bản đồ địa hình là cậu tự giao ra hay để anh em của tôi lục soát? Cậu nói nhảm gì thế? Bản đồ địa hình gì chứ chưa từng thấy. Lục soát. Thưa đặc phái viên, đúng là không có. Làm gì thế? Thực. Tào Sáng, cậu là cái thứ ăn cháo đá bát. Hôm nay cậu không giết tôi thì sẽ có một ngày tôi nhất định sẽ xử chết cậu. Cậu chỉ là miếng thịt trên thớt của tôi, vậy mà còn dám ngang ngược thế à? Cảm ơn nhé huynh đệ. Người khôn trăm đường cũng có một lần dạy. Trong mắt cậu, tôi chỉ là một kẻ tiểu nhân không đáng một xu. Nhưng cậu quên rồi, năm xưa khi tôi còn ở cục mật vụ, chính là một đặc công kỳ cựu đấy. Chỉ mấy trò che mắt của cậu lừa được người khác chứ không lừa được tôi đâu.
Hương Hàn, trời sáng rồi, trời sáng rồi. Lão gia, đã giữa trưa rồi. Người la trời sáng làm gì ạ? Ý ta là lòng ta đã sáng tỏ rồi. Cha ơi, có chuyện gì mà cha vui thế? Không nói được, không nói được. Lão Cốt, mau viết thiệp mời đi, mời hết tất cả những người cần mời đến. Ta lại sắp tổ chức sinh nhật nữa rồi, Lương ạ. Chúc mừng lão gia, hôm nay người sao vậy? Ông nội, rốt cuộc ông bị sao vậy? Ba hôm nay sao thế? Ba nói cho con biết. Con đừng sợ nhé. Sao vậy ạ? Thánh Văn đó. Thánh Văn cậu ấy còn sống. Năm đó cậu ấy đã giả chết. Thật không ạ? Không sai được đâu. Là cục trưởng Châu của Sở Công an nói cho ba biết. Ông ấy còn bảo ba tạm thời giữ bí mật. Hương Hàn. Trưởng quan, bên xương rồng có tin tức gửi đến. Tình hình thế nào? Nhà họ Thôi gần đây rất bất thường, giống như là gặp chuyện vui vậy. Đặc biệt là tên Thôi Hy Chính đó, cả ngày cứ như được bơm máu gà, tinh thần phơi phới, lại còn tổ chức một bữa tiệc sinh nhật. Cả Ngô Hương Hàn nữa, không còn u sầu rầu rĩ cả ngày như trước nữa, cứ như biến thành một người khác vậy. Sói Hoang à, cậu cũng nóng vội quá rồi đấy. Diễn hỏng cả vở kịch rồi nhỉ? Tốt nhất cậu nên thành thật nói cho tôi biết, 2 tấn vũ khí vi khuẩn đó rốt cuộc được giấu ở đâu? Đừng có giả ngốc với tôi. Tôi biết là cậu phụ trách việc cất giấu. Thánh Văn, anh đưa em đi. Hai chúng ta hãy rời xa bể khổ này, được không? Yamaguchi Sưng Aichi gì chứ? Cả những vũ khí vi khuẩn đó nữa. Bây giờ nên để cho đảng Cộng sản đi điều tra. Trước đây anh làm như vậy là căm ghét cái ác như kẻ thù, là để báo thù cho những anh em đã chết. Đó là nhân nghĩa, anh khiến em kính phục. Nhưng bây giờ anh làm như vậy, anh khiến em cảm thấy đó là sự cố chấp, là ngu ngốc, là ích kỷ. Uổng công tôi coi cô là người tôi tin tưởng nhất, người hiểu tôi nhất. Vậy mà cô lại nói tôi ngu ngốc, ích kỷ, cố chấp. Tôi nói cho cô biết Tĩnh Trúc, đây không phải là ngu ngốc, ích kỷ, cố chấp. Đây là một loại trách nhiệm. Nếu tôi không đi hoàn thành sứ mệnh của mình, thì sau này mỗi một ngày tôi sống trên cõi đời này đều sẽ phải chịu sự dày vò không bao giờ dứt. Cô nỡ lòng nào nhìn tôi sống không bằng chết, mỗi ngày đều như một cái xác không hồn, sống mà không có linh hồn hay sao? Thánh Văn, không phải như vậy đâu. Chỉ cần chúng ta rời khỏi nơi này, mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Tại sao anh vẫn không hiểu vậy? Anh biết tất cả mọi chuyện bây giờ, kể cả anh của bây giờ, em đều khó lòng chấp nhận. Nhưng anh cần em. Anh cần em ở bên cạnh ủng hộ anh. Thu được từ trên người quân Cộng sản tấm bản đồ địa hình kho vũ khí này và sơ đồ phân bố bãi mìn do tôi vẽ. Tọa độ hoàn toàn trùng khớp. Phía sau bãi mìn 500 mét chính là kho vũ khí mà chúng ta cần tìm. Đúng là trời có mắt. Kho vũ khí mà chúng ta ngày đêm mong nhớ lại do chính quân Cộng sản dâng đến tận miệng. Đúng là phúc của đảng quốc. Một khi lấy được trang bị trong kho vũ khí, chúng ta có thể làm theo chỉ thị của Bộ Quốc phòng, lập tức tham gia vào chiến dịch Kinh Trập, vì sự phục hưng của đảng quốc mà lập công dựng nghiệp. Đừng mừng vội. Chúng ta làm sao qua được bãi mìn? Với khả năng của chúng ta bây giờ, căn bản không thể làm được. Miếng thịt tuy thơm đấy, nhưng không đến được. Vậy tôi sẽ lập đội cảm tử xông vào. Cho dù anh em có bằng lòng liều mạng xông vào, tôi e là cũng chẳng còn lại được mấy người. Đến lúc đó, anh sẽ thành một tư lệnh không quân. Bộ Quốc phòng còn trọng dụng anh nữa không?
Đừng quên, con người mới là vốn liếng lớn nhất của chúng ta bây giờ. Vậy phải làm sao đây? Chẳng lẽ chúng ta cứ khoanh tay đứng nhìn thế này? Đừng vội, gậy ông đập lưng ông. Theo tôi thấy, cứ thả tên họ Lục đó về trước đã. À đúng rồi, đem tấm bản đồ này cho tôi vẽ, bản đồ phân bố mình, đưa cho hắn mang về. Anh lại định giở trò gì đây? Cứ nghe tôi nói hết đã. Sau khi Đảng Cộng sản có được bản đồ phân bố mình, sẽ lập tức cử công binh đến gỡ mình. Đợi bọn chúng gỡ mình xong xuôi, chúng ta sẽ chờ thời cơ hành động, lấy được vũ khí rồi lập tức rút lui. Vậy anh không sợ sau khi chúng ta bị lộ, quân Cộng sản sẽ đến vây quét chúng ta trước, rồi sau đó mới gỡ mình sao? Theo như tôi biết, nhiệm vụ cấp bách nhất của công an Xuân Thành bây giờ là phá chuyên án Kinh Trập. Mục tiêu hàng đầu là kiểm soát kho vũ khí, để cắt đứt nguồn cung vũ khí của chúng ta. Hơn nữa, quân chính quy của quân Cộng sản ở Xuân Thành phần lớn đã được điều đến chiến trường Triều Tiên. Lực lượng đồn trú và công an địa phương, binh lực không đủ. Bây giờ muốn vây quét chúng ta, tạm thời vẫn chưa làm được đâu. Cho nên chúng ta phải tận dụng tốt khoảng trống thời gian này để giành lấy chiến thắng trong hiểm nguy. Nhưng tôi cứ thấy có chút mạo hiểm. Trần tướng quân, nếu vẫn chưa yên tâm, chúng ta có thể dùng kế dương đông kích tây để phân tán sự chú ý của quân Cộng sản. Vậy thì mời đặc phái viên cho chúng tôi biết cao kiến của ngài đi. Được. Chúng ta đi xem tên họ Lục kia. Sao có thể dùng thứ này để tiếp đãi khách chứ? Dọn xuống, đổi thứ khác ngon hơn đi. Tôi nói không nghe thấy à? Dạ. Thế nào rồi? Chắc đợi sốt ruột lắm rồi nhỉ? Có cậu ở đây tôi việc gì phải vội. Huynh đệ, nhìn đi. Tôi mặc bộ quân phục tướng quân này trông cũng được chứ. Kép hát mặc long bào thì cũng không thành vua thật được đâu. Quần áo của quốc dân đảng các người đúng là đẹp thật. Nhưng chẳng phải vẫn là bại tướng dưới tay chúng tôi sao? Cái đó thì đúng. Huynh đệ, người ta thường nói một ngày trong núi bằng nghìn năm trên đời. Mau kể cho tôi nghe đi. Bên ngoài bây giờ có chuyện gì mới không? Thực sự muốn nghe à? Nói đi chứ. Chuyện mới nhất ấy à? Là ở trên chiến trường Triều Tiên, quân tình nguyện của chúng tôi đã đánh cho đế quốc Mỹ phải lùi về vĩ tuyến 38. Thế nào? Thất vọng rồi chứ? Đâu chỉ là thất vọng, mà là tức chết đi được. Tôi không thể hiểu nổi. Quân Mỹ trang bị tinh nhuệ như vậy, tại sao lại không đánh thắng nổi cái đám các người, lũ nhà quê vũ khí thô sơ chứ? Bởi vì chúng tôi có niềm tin quyết tử bảo vệ tổ quốc. Thôi được rồi. Hai chúng ta đừng đấu võ mồm nữa. Tôi đến tìm anh là có chuyện đứng đắn. Anh không phải đến để khuyên tôi đầu hàng đấy chứ. Tôi khuyên anh đừng có phí công vô ích nữa. Khuyên loại người như anh đầu hàng thì đúng là thừa thãi. Thừa thãi vô ích. Tôi đến đây là để thả anh về. Có chuyện tốt như vậy sao? Trong chuyện này không có âm mưu gì chứ? Không phải âm mưu mà là dương mưu. Không những thả anh về, mà còn có quà tặng anh nữa. Còn có quà nữa, tôi tin được sao? Đây là bản đồ phân bố mình do tôi vẽ. Mục đích chuyến đi này của anh không phải là đến bãi mình để khảo sát sao? Tôi đã làm thay cho anh rồi.
Thế này là có ý gì? Thế mà còn không hiểu à? Chúng tôi cũng đang tìm kho vũ khí. Các người cũng đang tìm kho vũ khí. Bây giờ tất cả mọi người đều tìm thấy rồi. Nhưng trước mắt lại đột nhiên xuất hiện một bãi mìn lớn. Bây giờ chúng tôi không có thực lực, cũng không có thời gian để gỡ mình. Cho nên chuyện này đành phải phiền các anh vất vả một chút rồi. Vậy các người làm gì? Ngồi mắt ăn bát vàng à? Chúng tôi gỡ hết mình, rồi để các người vào kho vũ khí. Toàn bộ trang bị của Mỹ để cho các người chọn. Chúng tôi bị ngốc à? Nằm mơ giữa ban ngày đi. Con người nếu không có ước mơ thì không thể sống tiếp được. Thực ra tôi cũng biết, dù cho có gỡ sạch mình, chúng tôi đi đến cửa kho vũ khí cũng chưa chắc vào được. Bây giờ tôi dự đoán cửa kho vũ khí có mật mã. Không có mật khẩu thì không ai mở được cửa. Hơn nữa rất có thể bọn chúng còn trang bị thiết bị tự nổ. Sơ suất là mất cả chì lẫn chài đấy. Chỉ có ngươi là giỏi tính toán. Tôi vẫn nói câu đó. Các người đang làm cái trò gì vậy? Chẳng lẽ đang chuẩn bị đầu hàng chúng tôi đấy à? Sao có thể chứ? Quyết tâm phục hưng đảng quốc của chúng tôi là tuyệt đối không thể lay chuyển. Được rồi, được rồi. Chúng ta cũng đừng nói chuyện tín ngưỡng nữa. Ốt cuộc ngươi có đi hay không? Tại sao lại không đi chứ? Chúng ta hẹn ngày gặp lại. Để tôi sửa lại một câu, là sau này không hẹn ngày gặp lại. Sau khi ngươi ra ngoài thì đừng có phí công vô ích dẫn người đến vây quét chúng tôi nữa. Vì sự xuất hiện của ngươi, cứ điểm này của chúng tôi cũng hoàn toàn bị lộ rồi. Tôi và ngươi trước sau gì cũng đều phải rời khỏi đây. Tuy các người, dù sao thì các người cũng đã là cá nằm trên thớt của ta rồi. Cảm ơn nhé. Cảm ơn. Không tiễn. Đặc phái viên lợi hại thật. Chỉ nói cười cười là đã giải quyết xong công an của Cộng sản rồi. Bây giờ cậu biết rồi chứ? Trí tuệ giống như một con dao, có thể giết người trong vô hình. Hành động kinh trập mới vừa bắt đầu, nhị thúc đã bị lộ rồi. Chưa làm nên trò trống gì. Ốt cuộc là làm sao vậy? Làm sao vậy? Tình hình cụ thể không rõ lắm. Nghe nói nhị thúc đã mượn dao giết người. Kế hoạch vu oan giá họa cho Lục Khải đã bị công an Cộng sản phát hiện rồi. Cho nên nhị thúc dưới sự phối hợp của nội tuyến trong bệnh viện đã thoát khỏi sự truy bắt của Cộng sản. Hiện tại đã ẩn náu sâu trong lòng địch, tạm thời ngừng mọi liên lạc với bên ngoài. Nghe nói à? Cậu là chủ quản của bộ phận tình báo mà lại dùng hai chữ nghe nói để báo cáo với tôi sao? Sáng nay ủy viên trưởng còn đích thân gọi điện để hỏi về tiến độ của chiến dịch Kinh Trập. Cậu bảo tôi phải ăn nói thế nào với ông già đó đây? Ủy viên trưởng đã nhiều lần nhấn mạnh với tôi, quyết tâm phản công đại lục của ngài ấy là không thể lay chuyển. Yêu cầu chúng ta bằng mọi giá huy động mọi thủ đoạn để gây bạo loạn, làm nhiễu loạn lòng dân, làm lung lay nền tảng lãnh đạo của Đảng Cộng sản. Còn bây giờ thì sao? Cậu có biết không? Ủy viên trưởng đối với chiến dịch Kinh Trập của chúng ta đã đặt hy vọng rất lớn. Được rồi. Lập tức điện lệnh cho nhị thúc, bảo hắn điều chỉnh kế hoạch, thực hiện phương án thứ hai của chiến dịch Kinh Trập. 3. Nếu còn thất bại nữa, xử nghiêm không tha. Rõ. Đi đi đi. Nhị thúc, anh phải không ngại gian khó, dám gánh vác trách nhiệm, nhanh chóng dẫn dắt người của mình, mau chóng thực hiện phương án thứ hai của chiến dịch Kinh Trập. Nếu còn trì hoãn, nghiêm trị không tha. Mao Nhân Phượng.
Ông chủ tính tiền. Cậu đi tìm một nơi an toàn đi. Báo cho mã trưởng quỹ Bảo Độc Long đến gặp tôi.